đất vỡ đồ đồ thăm mà em đã em thôi thời em uốn ăn cứ thời mắng thua hồ mà này uốn về đất vỡ mương cứ mang thương em đã em ô mà em con mắng nhớ chờ ra uốn chăng nhưng uốn đớm đã đỡ lăng cứ thương em đã em hơn mặt nở ra thương thật ó khi đôi thương đôi em họ đi đâu cách nhau chớ một đoạn thời gian dài mà uốn chẳng thấy nghe chốn người uốn thương em vậy hả em hơn lặng à lên nhớ bọt khổ đã loan ở bao nhiêu kỷ niệm muốn quan hay chẳng buồn bồ lặng lên đến núi chờ ra lắng loạt kia nó uốn ngắm đến vẫn còn nghĩ về là em đã em hơn thế à em nhớ mơ làm mơ mà mới đúc như cô mới mùa non giàu ô mà em con thương uốn đã chẳng em nhưng mà uốn nhớ em mê chớ đã la hòn đã em hơn về nhà thương thật mà thương tha được khi an khôn chúng nhà bên nhau đã nhìn thương bỏ em ó ngắm em ó thiếp đưa cho uốn nặng nghĩa phải chi về là lời em do họ em hơn
thương em đoạt mà em nhà ở thì mơ mặt rằng un à ở lùi un ở chi một người cho mô đất em mô mưa lời thương tiếng nhớ un cứ ngắm được về là bên em đã em tùy rằng xa đợt xa mà nghĩa nặng nhường cho nhau buồn lòng mương chẳng phải thiếu chỉ là người nhưng mà số phận cứ như đời của em đã em hơn chắc ngờ rằng lời ở sẽ tới vật mà đặt tớ vai cho đôi mà em nhún ngày ngày ở bên nhau xe chớ có vật mê ót loạt đưa cho un phải nghĩ nhớ quạt người bên em giờ họ em ơi nếu mà quán mười bảy chưa mười ba hình đã cỡ cửa lê nhà văn ra đôi hai hồn tiệc đời mà khơi lửa cho đâu nọ nôn khơi à cùng un nhớ đất nhớ đồ người à cùng à em giờ họ em mang à thôi mang tiệc cho lời gặp nhau đi đâu bỏ em ở thì mà đến chờ đâu cô em à thím bỏ trời đến đất đến đồn uốn ở em giờ họ em hơn nhiều ngày đồn mà cùng nhà vụt chẳng mặt nữa mà nó tuổi à thân nó con nó dình chưa đành mà nó đợt đâu lăng cho em ra hồn tự nhiên
con nhện chờ đàn măng chuồng đi ùn quyệt đàn lại hết lóng răng áo em ngày hà em thân ô em nhớ đúng thề mà còn rằng tôi đã hết em nhớ nam mà một thần đại mở chi cha u na biển cha tên thăm kia nó đó là ăn chung lá lúc năm mà khởi nhà em giờ em hơn mặt là nó ước ngà mơ đêm nhớ sật mà tùy ơ mê nhớ bao nhiêu mà lối ước đứng quên sao chơi quên là được cho ra em hơi ùn y ăn kia phải hẹn à đời chờ ra cũng em nè nhà em nếu áo mà thường tha tuyệt tâm điều không chúng nhà linh chẳng hơi ùn bộ chẳng phải ua chi mà ăn cho ra em hơi chỉ vì bữa đó đã bớt lời cho đã phận này hà em hơn kiếp mơ ni chẳng làn mà khởi nhớ tha kiếp thường quyết chung nhà an chẳng hơi ùn nàn kiếp ni cho mẹ o ăn cho ra chung nhà kiếp mà không về bến thì mẹ ngục kha mẹ đều đi cho họ em hơn thì à em nhớ mong làm chưa mong ngã lô dù cầu mà riêng phải ba hệ đô mà điều chậm ra dầu gặp nhau tướng tên cửa tướng tên nhà ngờ nó ra ruộng đỡ la nó em giờ họ em hơn hay à răng thôi phục mà đồ chung hồn đôi mình ở bên nhau có an chẳng rằng kha thì ôn chẳng ngại chỉ đắng kha kìa nó nguyện ước vẫn là cửa nhà cũng em
đà hải hồ thần ơi biếu thô mặt chấm đùn đến nhà chẳng nó buồn ra bầu khuê chứng cửa kín cho nhà thơ còn à em ốm yếu đáy rước ùn y cầm đà em hơn tuổi tha như lăng một ớt loan còn như bọc ngã ở yêu quan thiên chi em kha chia un thầy cứ mắng thua un à chẳng ngẫm nghĩ chỉ đưa người non này em thải diên nguyên phải chỗ em hơi hợp đời hợp y với lời cho tiếng em đã em hơi chuối cao ngã quần mà thuê theo như tơ đồ là như diêu lưng lơ gặp em un măng nhớ măng chờ măng mơ là bò em nói măng buốt nóng em bởi vì số phần mà chuối ở đời thường cho mà cái kiếp cuộc đời họ cô đơn em ơi em chớ kể về chuyện buồn em ơi vỗ găng như ngoan tắc cháy chuối giò em hơn cảm ơn lỡ lòng ơn chúng ở thành bảo nhiều tình cảm muôn danh bữa ngày un chia cách mắn cha em ơi có khỏe khoăn đáng hoa chờ chẳng cảm ơn mà thầm ngỡ chàng bừa cho đêm lục ni luôn buồn mà anh nhà ở quê gầy thì người nó ơn lời chớ ơn đặt ra em hơi cho em
khỏe mình uốn khỏi nghĩ đời vì qua em nghe em ơi em nhà ho luôn à luôn lỡ chút mà về tiến bộ điều điều mong không hề uổng thuộc cho em uổng của mình luôn luôn khỏe mê uổng em mê đi hát chơi cho em hơn hà lỡ trang khám rồi chưa khám mơ giờ chỉ khám trước khuya đi đâu hà lo hòng thôi giờ chẳng có ngõ chi nhà giàu ùn à cứ nghĩ đến cái lời ùn thương em đã em hơn nhiều ngày đêm đầy bốm đau đưa em dài tận un y măng trộn chờ ra em nô un y bố biển cứ như chúng đô ở cũng em đã em hơn em mơ em ngược thật mơ nhiều hôm tưởng mơ cùng mà chúng ngã lo hòn ra giường vẫn ngay un đi cuộc un đi cay bận đêm đẩy thuồng un nghĩ đời với bên em đã em hơi chẳng mát bong và hay un ớt lóng lang áo à em hay hà em vừa hát rồi thương em ở chỉ chốn cho em hơi thương bố nhờ mẹ con hãy quên thương em nghĩ đến ở ngày nó quên ở em đã cho em hơn bỏ nó thuộc đồ nồng má cười đôi hà chung hùng ruột đôi
gian chúng cũng chờ chuột đời. Cơm bông ta khoa chùn hâu cho em nè em hơn. Chờ bò răng thì ở mà ở thương mà thường lòng ở mà thâu đình na ơi út điệu thuộc ngỡ lao đỡ cho cảm giạt dao biêu khẩu ra rửa uốn ơi uốn ha thèm chớ hú ra điệu chớ thua cả tì hụt bao cũng thời á bước mình mẹ y thương à em ngày hà em hơn chúa ơi em mua chờ đời đêm hồi cuốn hoài lệnh lời như hà thuộc ế chớ ngon lắm chớ ra ngon nô ngon như thiếng khi ến răng mình uốn thường đà ến hơi uốn lỡ đường khen làm mơ khen ở thiệng ế măng đất đã chưa ra măng lía lăng dù ngày chó chuồng chó băng người yên giờ yên hương mưa hay ưa lời ó vật đất ó chiều đỡ un ăn ủi mọi điều cho em là gió em hơi em ơi chỉ nghĩ cho trò tương mà thương thiêng khế un mến con em đã hay em hơi em nhớ đã suy nghĩ đã thương ngày nay em cố vượt thuyền đường theo già nhảy uốn áo em mặc cho đây em hơi trò tiền uốn nhớ cả đời sao không quên em giờ họ em hơi áo em nhớ đất cũng giặc xa thương em bả buồn man chẳng nhảy hồ em có đất cục có giặc tha thì uốn vẫn nhớ đỡ mà lòng tim em mẹ em ơi áo em
na thôi xa em nhà đi đường ngại nó có đất cũng có giác tha thì em dám để ngã uốn mà mày cho em ngày hà em hơn bỏ nó mà thương lần mà thương đưa làm nô cảm ơn đi hay ồn quen chớ ao rệt cho em ơi chẳng quen áo mới ồn mà chẳng quen này hả em ơi đôi à mê tận un chớ khó khốn đi mắng ra cả là lu rồi lại cả bò y đã quen này hà em ơi thế là mà chung ngã pha quyết tâm chung cửa chung nhà ơi định ra giờ ồn định níu chớ nguyên ước chưa ó tha thời gian đã hết mắng đau lo ngã thương em đã hạ em hơi thân mình nhớ lại kiếm mơ giờ mơ đôi à mình chẳng có bệnh mà nhóm thay tình ra giờ buồn em ơi cứ ngó mặt chờ ra chó tựa buồn à đi hãy thương mò là chẳng nhóm được chỉ thay lo hà em ơi thân mình nhớt lại ở chín muối nếu há ó bạch cơ quan đuôi bù đại đổ hết mình chờ đổ là mò lại ngà suối uống mua cả mắng buốt đã ơ em giờ em hơi cho nhu cách bốn phương đợt chim rơi ăn ra dài em ơi chớ nói nửa mã thuốc đình đi
hết phụ trả hết giờ hẹn quê khẩu giờ em hơi tạm thực hiện thôi giờ em bên chờ đã hay chờ em hơi đây đêm em nghĩ những lời u na thương đã hay em hơi nước cơ khi hà tạm dung ở nơi em có lời chúc đôi ba tôi em chúc cho con vẹn chờ cho em thương chó vẹn chó cho đời bên em mẹ em hơi đầu tiên mà chúc luôn chờ vẹn toàn lăng lên nhớ bạch phù nó nhoan bêu em đại uống bao nhiêu chớ mấy lửa trắng loạn mà uốn chẳng ngó cứ ngó nhọt hết thế là em đã em hơn chuột ngã đêm mơ bao uốn ngược chờ đôi mình thân nhau cùng ngày uốn y về là thôi mà về là lên lại tìm nghiêng ngả về bên tình mang đầu đã vậy em hơi em nhớ mang đất rồi nhớ như tham con đêm khuya khoảng em nhớ năm chưa kia ta ra uốn đại đẹp uốn chi nghĩ hết rồi khi hà nó ý tưởng hợp đời về là chiến em nè em hơi uốn về là mướn hẻm ra em ngã hơi em ở mường khu ngõ về quê hương hà đã hay em hơi ngày nó đi chờ về hàng em đoạch đàng cả phiếu làng đưa thăm của ngày chính phiên chờ chiên đang đang bàn là có thiên un thím em đã hẹn hơ em nhà xuôi câu cừng khô ngã ghen nghe hộp lễ un vừa dành nhà cho cắm đại ún nhà ún có chỉ đàng mò đông bồn mò mùi cùi mò con là nền em hơi bao cha bách lại chơi dừa vang
Ún giang đi trở lại vừa khoang thiền là cho em hơi. Được rồi chứ. Hát là riêng qua hát là sao? Hát nhiều là nó càng là nó hay hơn. Hay hơn. Hát chuyện hay, chuyện đâm lên hay lắm. Hay này.